trên chuyến bay từ Hồ Chí Minh đến sân bay Kansai, Osaka, Nhật Bản. Kansai Airport nằm trên hòn đảo nhân tạo, là một trong 3 sân bay lớn nhất của Nhật Bản. Osaka đang dần xuất hiện sau tầng mây khi máy bay hạ độ cao chuẩn bị đáp tại Terminal 1. Wow, háo hức quá đi! Mình dùng Digital Form thay form giấy để phần nhập cảnh được nhanh chóng. Sau khi hoàn tất nhập cảnh, mình lấy hành lý và đi tìm phòng vé JR Ticket để lấy vé cứng tàu Haruka xuất phát từ Kansai về Kyoto. Phòng vé nằm ở tầng 2 ngay trong Terminal 1 sân bay Kansai. Mình sẽ làm một video riêng hướng dẫn về cách đặt vé, lấy vé và đi tàu ở Nhật, nên các bạn nhớ theo dõi mình ở video khác nhé. Sau khoảng 75 phút thì tàu đã dừng ở ga Kyoto. Tụi mình đến Kyoto tầm 12 giờ trưa, nhưng phải đến 15 giờ mới được check-in nhận phòng. Chắc có lẽ phải gửi hành lý ở khách sạn rồi Vigo tìm quán ăn thôi cả nhà ơi. Thời tiết ở Nhật cuối tháng 4 có nắng nhẹ và chút se lạnh. Cảm giác mình là nhân vật chính trong các bộ phim hoạt hình anime đấy. Nằm gần ga Kyoto, đây là một quán ramen khá nổi tiếng với món ăn đặc trưng là miso chikemen có hương vị hải sản. Điều thú vị ở nhà hàng này là gọi món qua máy bán hàng tự động. Cái này mình thấy siêu tiện lợi luôn, nhưng sẽ gây một chút khó khăn nếu mù tiếng Nhật như mình đó nhé. Nhà hàng được bố trí dạng quầy bar nên các bạn có thể vừa xem đầu bếp chuẩn bị bữa ăn vừa thưởng thức dipping noodles. Đây là một bát mì đậm vị umami. Từ này được gọi là tinh hoa có vị ngon trong tiếng Nhật đó. Khách sạn này có vị trí khá là thuận tiện như gần ngay trung tâm thành phố, Kogion, chợ Nishiki và cả ga Kyoto. Điều đặc biệt ở khách sạn này là có bồn tắm nước nóng công cộng xịn sò ngay trong tòa nhà, nên không cần phải đi đâu xa, chỉ có vài bước mình có thể ngâm mình tắm onsen, rất là thích luôn. Diện tích phòng khá là ok các bạn ạ, rộng rãi, giường lại lớn, nệm thì rất êm, thả hồ lăn qua lăn lại luôn này. Cái bồn rửa mặt ngoài hành lang này luôn, nhìn lão quá nhỏ. Mình rất thích cách được thiết kế tách biệt phòng tắm ở bồn cầu vì nhìn rất sạch sẽ và tiện dụng luôn ấy. Địa danh đầu tiên tụi mình khám phá ở Kyoto là lâu đài Ninjo. Nơi đây nổi tiếng với sàn hành lang phát tiếng kêu như đàn chim sân ca. Khi bước chân lên sàn nhà, chúng tạo ra âm thanh cót két như một biện pháp an ninh chống lại những kẻ xâm nhập bên ngoài. Khá là thú vị các bạn ạ. Lâu đài Ninjo được chia thành 3 khu vực: Hononaru, Ninonaru và một số khu vườn xung quanh chúng. Danh tự này của tướng quân đầu tiên thời Edo Tokugawa. Sau khi mạc phủ Tokugawa sụp đổ vào năm 1867, lâu đài Ninjo được sử dụng làm cung điện hoàng gia trong một thời gian dài trước khi được tặng cho thành phố và mở cửa cho công chúng tham quan như một di tích lịch sử. Lâu đài Ninjo là kiến trúc cung điện lâu đời thời phong kiến của Nhật Bản, đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1994.
Được ví là linh hồn của Nhật Bản, Kyoto là nguồn cảm hứng trong nhiều tác phẩm nổi tiếng. Trong đó, mình rất ấn tượng sau khi đọc cuốn tiểu thuyết Đẹp và Buồn của nhà văn Kawabata Yasunari. Nét hữu tình, nhẹ nhàng, cũ kính, rất riêng của cố đô này khi được chứng kiến tận mắt thì vẻ đẹp còn hơn cả những gì mình tưởng tượng luôn ấy các bạn ạ. Một kỷ niệm khó quên trong chuyến du lịch này là cả mình và bạn mình đều quên mang theo sạc dự phòng. Việc di chuyển bằng Google Maps, chụp hình, quay phim khá tốn pin. Mặc dù đã dự phòng tìm đường về nhà trước khi phone sập nguồn, nhưng chưa đến khách sạn thì điện thoại của hai đứa lần lượt shut down luôn ấy. Sau 30 phút càng đi càng cảm thấy lạc đường. Cũng may là nhỏ bạn mình biết tiếng Nhật nên đã trao đổi với bác taxi tầm U70 cực kỳ thân thiện bằng tiếng Nhật luôn ấy. Bác ấy chở tụi mình về đúng địa chỉ khách sạn tụi mình đang lưu trú. Về tới nơi là cả hai đứa chạy liền vào phòng để cắm sạc liền. Bởi vậy mình rút kinh nghiệm trong các trường hợp khẩn cấp, sạc dự phòng là phao cứu sinh, còn thạo tiếng địa phương là thuyền cứu hộ đấy các bạn ạ. Vì đang rất đói và lạnh nên tụi mình tấp đại vào quán gần ga, quán ăn địa phương, toàn menu tiếng Nhật nên chỉ nhìn hình để gọi món. Hình như quán nổi tiếng là Dublin nên tụi mình gọi thử một đĩa. Món của mình khi được dọn ra thì lại không giống như hình minh họa trong menu, nhưng vì cũng khá hấp dẫn đấy. Đồ ăn và giá cả ở quán ăn này thì lại siêu ổn áp luôn các bạn ạ. Thế là đã hết một ngày rồi. Mình về khách sạn nghỉ ngơi để ngày mai còn có sức tiếp tục khám phá Kyoto nữa nè. Xin chào mọi người, hôm nay là ngày thứ hai mình ở Nhật. Thì hôm qua là về ngủ sớm nên tranh thủ hôm nay tụi mình sẽ đi khám phá rất là nhiều nơi. Đầu tiên thì tụi mình sẽ đi tới khu Gion. Thì mọi người đánh giá là rất là đẹp luôn. Đến cái địa điểm đó là cái đền Fushimi Ilanai. Nơi có rất nhiều cái cột đỏ kéo dài từ chân núi lên đỉnh núi. Thì nghe thôi là cũng cảm thấy rất là exciting. Hôm nay là rất là exciting luôn á. Mọi người hãy cùng theo mình để khám phá Kyoto ngày 2 nhé. Sáng ngày thứ hai ở Kyoto, mình mới quyết định mặc kimono lên tham quan khu Gion, nên dành nguyên buổi sáng để tìm shop thuê. Và hầu như các tiệm đều full lịch và chỉ còn suốt lúc 12 giờ trưa thôi đấy. Gần chỗ mình thuê kimono có quán ăn địa phương khá dễ thương, quán chỉ tầm 8 tới 10 chỗ ngồi, khá nhỏ nhưng đa phần người địa phương ghé thăm quán này nhiều lắm các bạn ạ. Bạn mình giao tiếp với cô chủ quán bằng tiếng Nhật, còn mình thì một tiếng Nhật mà, nên đành chọn món dựa trên hình ảnh minh họa thôi. Cô chủ quán tầm tuổi trung niên và rất hiếu khách. Các món ăn ở đây cũng khá là ngon á nha. Tụi mình đến tiệm thuê kimono rất đúng giờ. Khi book trên web, mình chọn mức giá là 3.980 yên một bộ kimono, nên nhân viên trong tiệm hướng dẫn đến khu vực với 61 trâu sẵn. Cả nhà lưu ý phải trả đồ trước 18 giờ 30, nếu sau khung giờ này sẽ trả thêm phí là 1.100 yên cho 30 phút trễ đó nhé. Chọn túi, kimono, thắt lưng xong thì tụi mình được hướng dẫn đi mặc đồ và làm tóc. Ta-da! Xong rồi nè, tụi mình chuẩn bị lên khu Gion đây nhé.
Gion là một khu phố đặc biệt hấp dẫn ở Kyoto. Ở đây có thể nói là nơi tuyệt nhất để tận hưởng khung cảnh cố đô với những ngôi đền tuyệt đẹp, những quán ăn siêu ngon. Năm 1871, đền Yasaka, từng được gọi là đền Gion, được công nhận là đền thờ cao cấp nhất. Nhiều quán trà gần ngôi đền được xây dựng và nhiều geisha phục vụ trà cho du khách. Năm 1881, Gion được tách thành hai phần, đó là Gion Kubo và Gion Ochibu. Trong thời Minh trị, có hơn 700 quán trà và có hơn 3.000 geiko và maiko bên trong khu Gion. Starbucks Kyoto Ninneyaka từ khi lập kế hoạch đến khi khai trương, cửa hàng phải mất 10 năm để thực hiện hóa ý tưởng, bởi đây là cửa hàng truyền tải được văn hóa và lịch sử của cố đô Kyoto. Ở sân trước tầng 1, bạn có thể ngắm nhìn khu vườn kiểu Nhật với cách thiết kế xếp đá siêu độc đáo. Là xếp hàng khá đông, nhưng đồ uống được pha nhanh. Sau 30 phút thì ly matcha latte mang thương hiệu Starbucks đã có ở trên tay mình đấy nhé các bạn. Mình đến khu Gion với 3 thời điểm: sáng sớm, trưa, chiều tối. Các bạn có thể xem để tham khảo trong video của mình để lựa chọn khung giờ tới đây thả dáng sống ảo nhé. Địa điểm tiếp theo trong chiều hôm nay tụi mình sẽ ghé thăm là đền Fushimi Inari. Do chạm ga tàu, tụi mình mua vé chỉ có máy bán vé tự động mà lại toàn tiếng Nhật luôn ấy. Cũng rất may tụi mình gặp được các bạn người Nhật. Các bạn siêu thân thiện mua vé giùm tụi mình, lại còn nhiệt tình hướng dẫn đến tầng ga xuống của tụi mình luôn đó. Arigato các bạn vì quá là kawaii luôn ý. Đền Fushimi nằm ngay bên ngoài ga Gia Inari, ga thứ hai từ ga Kyoto dọc theo tuyến Gia Nara. Đền Fushimi Inari là một đền thờ thần đạo ở phía nam Kyoto. Nơi đây nổi tiếng với hàng nghìn cổng torii màu đỏ. Ngôi đền có nguồn gốc cổ xưa trước khi thủ đô chuyển đến Kyoto vào năm 794. Ở sau khuôn viên chính của ngôi đền là lối vào con đường có cổng torii màu đỏ, bắt đầu với hai hàng cổng song song, dày đặc được gọi là Senmon Torii. Các cổng torii là sự đóng góp của các cá nhân và công ty. Trên các cây cột sẽ được khắc tên của người quyên góp và ngày đóng góp. Một biểu tượng khác của đền thờ là vô số tượng cáo. Cáo được xem là sứ giả của thần Inari và các bức tượng thường được ngậm một chiếc chìa khóa trong miệng. Mình bắt gặp được chú mèo khá dễ thương này. Bộ bảo tranh rất là đẹp. Oh my god.
Em bị gãy móng tay mất tiêu rồi. Càng về chiều và càng lên cao thì khách quan cũng thưa thớt dần, và tụi mình tranh thủ có những bộ ảnh lưu lại hơi bị dễ thương luôn ấy. Mất khoảng 2 đến 3 giờ đi bộ lên đỉnh núi và vòng quanh núi, tuy hơi mệt nhưng mà rất xứng đáng với công sức bỏ ra nhờ những khung cảnh tuyệt đẹp bao quanh thành phố Kyoto này. Wow, cuối cùng mình đã lên tới đỉnh núi rồi các bạn ơi. Trong hành trình leo lên núi, có đôi lúc mình muốn bỏ cuộc giữa chừng, nhưng khi lên tới đỉnh thì mọi mệt mỏi đều tan biến, vì cảm giác không phải chinh phục núi mà là chinh phục bản thân luôn ấy. Kết quả của chuyến đi bộ leo núi 2 tiếng thì chân mình bị bong gân như hình ấy. Được một người bạn ở Nhật giới thiệu, tụi mình ghé đến một nhà hàng chuyên về món thịt bò kiểu Kyoto cũng gần khu Gion. Đợi bên ngoài khá lâu và rất may mắn tụi mình là top cuối cùng trước khi nhà hàng đóng cửa. Mình chọn món Niku Mabushi được phục vụ trong thùng cơm bằng gỗ, nhìn lạ mắt lắm luôn ấy các bạn. Đây là món thịt bò tái ninh trong nước sốt tự làm, lát bò đặt trên bát cơm nấu bằng gạo Nhật. Nghe thôi là cũng đủ chảy nước miếng luôn ấy các bạn. Nhà hàng ở Nhật rất là chu đáo luôn. Nhân viên phục vụ khi đưa món ăn lên sẽ kèm theo một tờ hướng dẫn cách dùng. Đầu tiên các bạn lật ochawan và múc một ít kibu mabushi từ thố gỗ và ăn mà không cần bất kỳ một gia vị nào. Tiếp theo, hãy thử thêm các gia vị khác nhau để trải nghiệm các hương vị thay thế nhé. Gia vị có sẵn mỗi bàn là muối, tỏi phi và ớt bảy vị. Cuối cùng, lấy bát súp nhỏ và đổ nước súp thịt bò thơm ngon vào bát ochawan còn một ít thịt và cơm. Trộn đều bát lên sẽ thành món cháo gạo chứa chan nha cả nhà. Tụi mình bắt chuyến xe buýt số 28 từ ga Kyoto, đi tầm 45 phút sẽ dừng ngay tại lối vào rừng trúc Arashiyama. Ngoài ra, các bạn có thể đi bằng tàu từ ga Kyoto, đi tuyến chính Chiya, Sangano đến ga Sanga Arashiyama sẽ mất khoảng 15 phút đi tàu và 10 phút đi bộ đến rừng trúc nhé. Nằm ở quận Sangano ngoài ô phía tây Kyoto, Arashiyama là địa điểm tụi mình không thể không đến vì sự hùng vĩ cũng như ngắm nhìn các rặng tre cao vun vút. Khi đến thăm rừng trúc, bạn sẽ thấy và trải nghiệm nhiều cảnh đẹp và âm thanh khác nhau. Cây trúc là một phần quan trọng trong văn hóa Nhật Bản vì đại diện cho sự kiên cường và niềm đam mê như một minh chứng cho sự phát triển của Nhật.
Terusiga. Nhật Nhật 日本語ではテロシですね。Đền thờ Tenryuji. Ngôi đền rộng lớn này được xây dựng vào năm 1339 như một cách để tôn vinh cuộc đời của hoàng đế Go-Daigo, người đã qua đời trong cùng năm xây dựng ngôi đền. Từ khu nhà ở đến Zendo, bạn có thể ngạc nhiên trước vẻ đẹp của ngôi đền này. Khi đi bộ quanh khu vườn, mình có thể thả hồn và tận hưởng khung cảnh thiên nhiên rất nên thơ, nhưng mang một vẻ đẹp trang nghiêm nơi ngôi đền này. Sau khi tận hưởng cảm giác bình yên bên trong khu vườn, bạn có thể đi ra cổng bắc của ngôi đền, sẽ dẫn tới ngay trung tâm của rừng trúc. Chiều nay, mình có book bàn lúc 13 giờ ở nhà hàng Michelin 2 sao gần khu phố cổ Gion, nên mình bắt xe buýt sớm về lại thành phố. Nhà hàng 2 sao Michelin mình đến hôm nay là Kikunoi. Khu vực nhỏ nhộn nhịp này hòa mình vào vẻ quyến rũ của sông Takasegawa gần đó. Không gian gồm quầy bar tầm 10 chỗ ngồi. Đây là một trong những nhà hàng đầu tiên phục vụ ẩm thực Kaiseki đích thực ở Kyoto. Các anh đầu bếp ở đây rất nhiệt tình khi giới thiệu từng món được bày biện trước mặt mình. Trước khi dùng món, mình được thưởng thức rượu sake nhấm nháp. Sau đó, lần lượt các món khai vị và món chính được đưa ra. Từ những món ướp lạnh đến những món nóng, sự hòa quyện với các nguyên liệu như hoa, quả. Và điểm nhấn là các loại cá đặc trưng của Nhật, nâng tầm lên một mức độ chỉ có thể dùng hai từ tuyệt hảo để mô tả thôi các bạn ạ. Ở nhà hàng đồ ăn rất là ngon và rất là nhiều đến mức độ là mình ăn không hết và mình phải take away mang về, take away luôn. Ăn xong lại nói là mình mang cái khăn của gì luôn, mang cái khăn, dạ giống như là một cái món quà để mang về. Tại thánh địa chính, những người viếng thăm sẽ sử dụng những sợi dây treo lủng lẳng để rung những chiếc chuông nhằm thông báo cho các vị thần về sự hiện diện của mình trước khi cầu nguyện. Được biết đến là địa điểm quyền năng về cầu tình duyên lớn nhất ở Kyoto. Nếu bạn nào muốn tham quan và cầu nguyện về cái đẹp và tình duyên thì chắc không thể bỏ qua ngôi chùa này nhé.
Lang thang ở chợ Nishiki, nhưng mới đi một đoạn thì mình thấy một quán donut khá đông người. Không ngờ quán này được mệnh danh là Best Donut in Kyoto. Không gian thoáng đãng, trang trí khá đẹp mắt. Khách hàng tự lựa chọn donut vì yêu thích và tới quầy tính tiền. Mình chọn donut vì nguyên bản và kem chanh để thử. Nó ngon nhưng mà ăn hết 2 cái thì quá ớn luôn đi. Sau khi ăn đồ ngọt, mình muốn tìm đồ mặn để giải ngán. Mình search trên Google thấy quán sushi cũng khá gần khách sạn. Vợ chồng chủ quán khá thân thiện. Đồ ăn theo mình đánh giá không được xuất sắc cho lắm, nhưng giá cả thì siêu bình dân luôn. Và đặc biệt, miếng cá khá khổng lồ đấy nha. Làm một ly sake nóng với sushi, rồi về ngủ thôi nào. Hôm nay là ngày thứ tư, cũng là ngày cuối mình ở Kyoto, nên mình quyết định dậy thật sớm để đi chùa Thanh Thủy. Thật là quyết định đúng đắn khi ra phố cổ tầm 6 giờ 30 các bạn ạ. Đi lang thang giữa lòng Gion, dưới trời mưa thật yên ắng và lãng mạn. Mình liên tưởng đến khung cảnh trong bộ phim Hồi ức của một geisha mà mình từng xem luôn ấy. Chùa Kizomizudera hay còn gọi là chùa Thanh Thủy là ngôi chùa có tuổi đời lớn nhất Nhật Bản. Ngôi chùa được xây dựng từ những năm 778 và được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1994. Có độ cao 13 m, tương đương với tòa nhà 4 tầng, đại sảnh chính với hơn 1.000 năm tuổi, là nơi lý tưởng để các bạn có thể ngắm nhìn ra vô số cây hoa anh đào và cây phong, cũng như thành phố Kyoto xa xa tuyệt đẹp đó nhé. Phía sau sảnh chính của Kizumizudera là đền Jisu, một ngôi đền thờ vị thần tình yêu và mai mối. Chùa Thanh Thủy rất linh thiêng nên mình cũng tranh thủ mua những lá bùa cho mình và người thân. Ở đây nổi tiếng là chùa cầu duyên đó nhé các bạn. Mình trở về khách sạn, vác hành lý và check out khách sạn trước 11 giờ. Sau đó, mình nhờ nhân viên lễ tân gọi dùng một chiếc taxi và ra ga để lấy vé Chia đi Tokyo. Mình sẽ có một vlog đi rất nhiều nơi ở Nhật bằng vé Chia Robat này đó nhé. Thế là tạm biệt Kyoto rồi, Tokyo đợi mình nhé.